Xin chào các bạn, trong video trước chúng ta đã tìm hiểu lo ly thời gian đôi dòng đi sóng 3C. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu lo ly thời gian thuận ngược, ứng dụng luân phiên hai bơm, đảo chiều quay động cơ. Ưu điểm của dòng này là chúng ta có thể chọn cái thời gian nghỉ giữa hai trạng thái. Nhược điểm là thời gian thuận ngược hay luân phiên thiết lập bằng nhau. Đây là giao diện của timer thuận ngược. Đèn led chính hiển thị trạng thái nguồn cấp, nút quặn cho thiết lập thời gian thuận ngược. Nút quặn thứ hai là thiết lập thời gian ngừng giữa hai trạng thái thuận và ngược. Công tắc gạt để lựa chọn cái đơn vị và cái giải thời gian. Nguồn cấp là 220V AC, ngõ ra là 2 ngõ lên relay, một CO. Relay thứ nhất là cho timer thuận, relay thứ hai là cho timer ngược. Cái giải thời gian cho timer thuận ngược là từ 0.1 giây cho đến 10 giờ. Cái giải thời gian ngừng là từ 1 giây cho đến 100 giây. Sơ đồ kết nối và sơ đồ thời gian. Thì đầu tiên chúng ta cấp nguồn thì timer thuận chạy trước. Khi timer thuận chạy xong thì nó sẽ ngừng khoảng thời gian T. Sau cái thời gian T thì timer ngược chạy. Timer ngược chạy xong khoảng một thời gian T thì timer thuận chạy lại, chu kỳ cứ thế lặp lại. Sơ đồ kết nối chân A1 và A2 cấp nguồn 220V AC, chân 15 và 25 tới đối tắt. Một đầu của nguồn dương 220V kết nối vào chân C. Chân 18 tới kết nối và lấy kiến cho timer thuận. Đầu còn lại của con coi ta kết nối vào chân A2. Chân 28 kết nối vào một đầu lấy kiến cho timer ngược. Đầu con coi còn lại ta kết nối vào chân A2. Còn đây dùng để lựa chọn cái giải thời gian. Ở đây công tắc gạt 123 thì lựa chọn cái giải thời gian. Chúng ta thể chọn là 0.1 giây cho đến 10 giờ. Còn công tắc gạt 4 là chọn cái giải cho thời gian nghỉ. Nếu chọn on thì chúng ta chọn là 10 giây, off là 100 giây. Một nấc của nó là tương ứng với 10. Ở đây chúng ta dùng hai lấy kiến màu trắng mô phỏng cho chạy thuận hoặc là bơm 1, lấy kiến màu xám mô phỏng cho chạy ngược bơm 2. Chúng ta chọn theo cái ở đây viết 10 giây là cái hàng số 2, là viết 1 chúng ta chọn là off, viết 2 chúng ta chọn là on, viết 3 chúng ta chọn là on. On là vị trí dưới, còn off là vị trí trên. Còn viết 4 là dùng chọn cái giải thời gian nghỉ. Thì nếu chúng ta chọn on á thì mỗi nấc của nó là nó chọn on là nó 10 giây thì mỗi nấc của nó tương ứng là 1 đơn vị. Còn nếu chúng ta chọn là off á, mỗi nấc của nó là tương ứng với là 10 đơn vị. Còn đây là giao diện mặt trước. Ở đây chúng ta chọn thời gian thuận ngược, chúng ta chọn là 10. Chúng ta chọn cái viết 1 off, viết 1 off, 2 3 on, 2 3 trên. Còn cái thời gian nghỉ chúng ta chọn là 5 giây thì nó là mình để là cái ở vị trí on là khoảng 10 giây thì tương ứng mỗi nấc là 1 on là vị trí phía dưới. Bây giờ chúng ta chọn cái thời gian thuận ngược, thiết lập thời gian thuận ngược 10 giây thì chúng ta chọn 10 giây, mỗi nấc là 1 giây. Còn thời gian nghỉ chúng ta thiết lập là 5. Đó. Bây giờ chúng ta cấp nguồn. Đầu tiên là timer thuận chạy trước 10 giây, sau 10 giây nghỉ. Thời gian nghỉ là 5 giây, sau 5 giây là thời gian nghịch chạy. Sau 5 giây là thời gian ngược. Sau 5 giây thì thời gian thuận chạy.
quá chu kỳ cứ thế lặp lại. Video đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.